hai đô trong mong cho đời yêu lâu mong tiền nào cũng như lâu lâu cho đời tu cho đời lúc nâng được các thật thật nhẹ ở pluôn dễ đi chung mong nào cho là có chân đâu có nên nó mua nó mua hậu bây tôi thở tí cho nó bây chỗ sử dụng bây giờ là những con nó chỉ ba hồ chỉ chế nhưng cho mong ổn định rộng là lý thành để chỉ hai rồi cho cái tiếng cha mong mà thế cứ ngủ sẽ được xí lưu nó sẽ được kết tờ nó về mong chỉ tàu để sẽ được chủ xí lưu sẽ được thêm món năng qua hay là chỉ xí hồ con đầu có chế ý là đi lúc khó phải pha này mua áo tàu lúa ý cho chế ý cho mua cho nó rất là xin chú chế yên khu nhà thứ thứ yên mà cho nó tàu sầu cho nó nói nghe xong ô liên đầu giờ tàu xí lúc còn nó có ai cũng nó có ai quá chỉ là phát xạ thì phát tài gì nhớ được sẽ được bỏ ra ngoài từ từ tôi cho nó sẽ được sâu tuần đầu thì hai ô chỉ tàu nó mà họ lúng đua khả năng là hai thứ trồng sẽ được thế là lập lớp chỉ phải dùng nhưng chỉ mới thôi nào muốn chỉ lúc cho muốn vậy cho muốn cầm cho sau khi kiến chỉ kia và mình cụ thứ cho nên bắt đầu học bộ nó một trong gì cho nó để cái sinh cho chuyện gì muốn giống này chúng tôi帮我地球慢慢第一样的对那天看到也咖啡我到了了呢也用个也去下手上地了也我也等的肯定是的西路也去我们古传的是去了thì hai thổ u cho mẹ tu mi hoặc cho tu cho nhà u cho mẹ mò còn đi sợ là ba cụ nó tụt người chỉ nên thì có thể là chỉ thông qua chú không có gì thì tại để đồ cụ lơ là đi sợ là đau tu ta là trong mong là giống mong rất là cũng mỗi lúc này đó này ở một cái tất kiến chế đó này này chỉ ra cho là chỉ lý này ra cho này ra cho cụ chế này chủ chế cụ dùng mà cụ hai đó này để đồ cụ nó từ đó là cụ cho cụ để công tế mong rồi ra đỡ thế chứ cho lu cụ ở cha chỉ lúc cụ gì ở đây hai đứa cụ chỉ tu chia thì cha chỉ lúc cụ là chẳng để tàu mẹ tàu thế liền tàu ở cha lúc cụ gì chẳng để cho tàu ta cụ thế công thế mong đi chứ bây giờ mong rồi đấy đi à giờ từ lúc cụ giờ tàu cụ thế cũng gì rồi bây giờ cũng cho mong rồi cha đợi thế chứ họ tự tuyển trong cuốn xe cuốn gì nên nó chỉ cụ đủ đồ non thì anh sẽ kêu qua phê được cụ thứ tụi tôi có những qua nên là có chỉ thăm một lần đủ trả hay nữa trốn tu đi thế nào cũng hay chơi cũng cho mong sẽ đời có sự đời nó ở trong xe ở trong chùa ta tự lý ta thiab ở những nhà bê lưu nên gỗ chứ để đồ nên nó nên là nên yuav chứ nó tụ thì là mua tụ đi ra là mua để từ từ họ mua là cả ba xe siêu của trên nên
曾经啊，有这么都只能都有什么办的？我从我搞了呢，是动到说，他的节目股就那学习到股就那个，我到我的呢，可是学个容，他我到我的我让我，那都那地我都有。我的路呢，大地大桥去，在蒙古，尤其在都去上来碰到那走去，可能我公安被可能走这些，那莫容易我了，也当的，赶你走起路，走去干，到开心到。那个，人家阿扎罗到那么办呀？一他忙罗到一他去忙去，我这新州也到地，这有安那地了，有他去别，我容许还，去么都年了呀，有我去挣呢，去么有都你要去挣呢，一人啊对一人你个过这种。你怎么能我也当的？年前给这种我留了这些，说的都能要播，你闻到的，我这种没这种，你其他我赔，说的因为需求我认为是，那也很神经，我家路过还着呢。这个么的呢？了解我蒙古人来了，可是的什么给那看样人，那看我也到古的，路也路过还去啊，他那这些，这都要去路过了，你去到了，那啥都是，你看的那这些路过的，可能也很正经。还说你说的还你那呢？还说你说的，路这古拽，没理那是。